Hello, xin chào mọi người đến với kênh Chế Tạo. Hôm nay thì mình sẽ chế tạo một cái hệ thống phun nước tự động. Có thể nói là trên thế giới chưa có cái hệ thống nào mà phức tạp với lại chuyên nghiệp như cái hệ thống này. Vì ở vườn mình thì cây nó bị khô nhiều quá, lá rồi khô hết, nên phải nghĩ đến việc chế một cái hệ thống phun nước tự động mà hiện đại để có thể chống được cái việc mà khô héo cây như thế này. Giới thiệu đây là một cái phụ kiện, đó là bộ phun và quai tự động được nhập khẩu trực tiếp từ Đức, là hãng Phun, và cái công suất cho tối đa của nó là 500W.
của chế phun xương phun nước tự động, hoa từ tươi trở thành héo và sắp rụng. Và đây là một vài hoa rụng sau khi sử dụng hệ thống tưới nước bậc nhất Việt luôn. Cài đổ, cài ngõ luôn.